안녕하세요. Xin chào tất cả các bạn ạ. 오늘 그 행복과 하나님 나라에 대해 주제로 말씀 전하도록 하겠습니다. Và ngày hôm nay ông sẽ dạy cho chúng ta về nước thiên đàng và sự hạnh phúc mà Chúa Giêsu ngài đã phát. 그 마태복음 5장, 6장, 7장에는 상상수 내용이 있습니다. Và trong Kinh Thánh trong Ma-thi-ơ đoạn 5, đoạn 6 và đoạn 7, 예수님께서 제자들을 산에 데려가서 가르쳤던 내용입니다. đây là nội dung mà Chúa Giêsu ngài đã dẫn môn đồ xuống núi và ngài đã dạy dỗ cho các môn đồ. 그 내용은 그리스도인들이 하나님 나라에서 어떻게 살아야 하는지를 가르치고 있습니다. Và Chúa Giêsu ngài dạy dỗ cho những cơ đốc nhân làm sao phải chúng ta phải sống như thế nào trong nước Đức Chúa Trời. 그 중에 예수님이 말씀해 주시는 행복과 하나님 나라에 대한 내용을 볼 겁니다. Và trong một trong số đó thì có nội dung là Chúa ngài dạy dỗ về nước của Đức Chúa Trời và cái sự hạnh phúc. 여러분들은 어떤 때 행복하실 것 같으세요? Thì các bạn thì khi nào các bạn cảm thấy mình hạnh phúc ạ? 첫 번째, thứ nhất, 그 복권에 당첨돼서 돈이 많이 생겼다. thứ nhất là có thể là các bạn trúng số kiếm được nhiều tiền thì lúc đó các bạn sẽ cảm thấy hạnh phúc. 두 번째, Thứ hai, 어릴 적 꿈꿔왔던 꿈을 현실로 이루었다. thứ hai đó là những cái mà ước mơ của ngày xưa của các bạn từ nhỏ của các bạn được thành hiện thực. 세 번째, Và 오랫동안 좋아했던 사람과 사랑하게 되었다. và thứ ba đó là yêu cái người mà mình đã thích thầm từ lâu. 제가 말씀드린 이 세 가지가 우리가 보통 생각하는 행복에 관한 것들입니다. Và ba cái nội dung này thì có liên quan tới cái điều mà chúng ta sẽ cảm thấy hạnh phúc. 하지만 예수님께서는 이와 조금 다른 행복에 대해서 말씀해주고 계십니다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu ngài nói về cái hạnh phúc mà cái hạnh phúc này khác với cái điều mà ông đã chia sẻ và ba ví dụ trên. 첫 번째, Thứ nhất, 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 그들의 것이며. và trong thứ nhất đó là phước cho người nào có tâm phước cho những kẻ có lòng khó khăn vì nước thiên đàng là những của những kẻ ấy. 복이라는 단어는 행복이라고도 해석할 수 있습니다. Và cái từ phước ở đây có thể là giải thích bằng cái từ hạnh phúc. 그렇다면 심령이 가난하다는 뜻은 무엇일까요? Nhưng mà ở đây là những kẻ có lòng khó khăn. Có lòng khó khăn ở đây là gì ạ? 여기서 말하는 가난은 헬라어로 쓰여진 표현으로 절대적인 결핍으로 인한 극단적인 가난을 말합니다. Và cái trong tiếng Hy Lạp thì là có giải thích cái từ phước ở đây có nghĩa là cái người mà cái từ khó khăn ở đây có nghĩa là người cảm thấy thiếu thốn. 그래서 다른 사람보다 조금 더 가난하다는 상대적인 개념보다는 오늘 먹을 양식이 없어서 죽을 수도 있는 그런 상황을 말합니다. Và có thể chúng ta có thể hình dung được là những người có lòng cái sự khó khăn thiếu thốn ở đây có nghĩa là có thể là thiếu đồ ăn và mình có thể và chết vì thiếu đồ ăn. 그렇다면 물질적 가난이 아니라 심령, 즉 영적으로 가난한 뜻은 무엇일까요? Vậy thì là không phải là nói về cái sự thiếu thốn về mặt vật chất nhưng mà nói về sự thiếu thốn về phần tâm linh. Vậy thì phần thiếu thốn về phần tâm linh ở đây có nghĩa là gì? 바로 하나님 없이 살아갈 수 없는 무력감을 이야기합니다. Ở đây có nghĩa là những người mà sống mà không có Đức Chúa Trời. 스스로 자신을 구할 수 없는 겸손한 상태를 말하기도 합니다. Và nói rằng những người có lòng thiếu thốn có nghĩa là sống không thể nào thiếu Đức Chúa Trời được và có nghĩa là họ sống với cái trạng thái là khiêm nhường và biết rằng mình không thể tự cứu lấy mình. 성경에 나오는 한 부자 청년은 스스로의 행위를 내세우며 영생을 얻으려면은 어떻게 해야 하는지 예수님께 당당하게 묻습니다. Và ở trong Kinh Thánh thì có một ví dụ về chàng thanh niên giàu có thì chàng thanh niên này đến hỏi với Chúa Giêsu là tôi phải làm gì để nhận được sự sống đời đời. 예수님께서는 모든 소유를 가난한 사람에게 나눠주고 자신을 따르라고 합니다. Và Chúa Giêsu ngài nói với chàng thanh niên này rằng là hãy bán hết của cải ngươi có mà cho những người khó khăn khác và theo ta. 하지만 그 청년은 심히 근심하고 따르지 못합니다. Và cái chàng trai này thì cảm thấy buồn rầu về và nghi ngờ về cái lời phán của Chúa Giêsu nên là và cuối cùng là chàng trai này không có đi theo Chúa Giêsu.
이 청년은 심령이 가난한 자였습니까? Thì theo các bạn thì chàng trai này có phải là người có tấm lòng khó khăn, nghèo khó không ạ? 아마 이 청년은 자신이 행했던 선한 행위로 구원을 이룰 수 있을 거라고 생각했을 겁니다. Có thể là chàng thanh niên này suy nghĩ rằng bởi những cái việc làm của mình, bởi những cái việc làm thiện của mình thì nhận được sự cứu rỗi, và chàng thanh niên này suy nghĩ như vậy. 하지만 예수님께서는 청년이 자신의 소유와 물질보다 예수님을 더 사랑하지 못하는 모습을 통해서 스스로 예수님이 아닌 스스로 구원을 이루었다는 그 교만함을 꼬집으셨을 겁니다. Và chúng ta thấy được thông qua cái hình ảnh này thì và chàng thanh niên này nghĩ rằng không phải nhờ Chúa Giêsu nhưng mà nhờ những cái việc làm của mình, nhờ những hành vi của mình, nhờ và yêu những cái mà mình sở hữu hơn là Chúa thì và suy nghĩ rằng những điều đó thì nhận được sự cứu rỗi. 오히려 예수님은 스스로 죄인이며 자격이 없다고 몰래 숨어 기도하는 세리를 칭찬하십니다. Nhưng mà ngược lại thì Chúa Giêsu ngài lại nhưng mà cái chàng thanh niên đó thì Chúa Giêsu ngài chê là Chúa Giêsu ngài trách cái chàng thanh niên đó là người cố chấp, nhưng mà ngược lại Chúa Giêsu ngài lại khen ngợi thì người thông thế là người âm thầm lặng lẽ và cầu nguyện xin ăn năn tội trước mặt Chúa. 스스로 의인이라고 생각하는 자에게는 천국 문은 열리지 않습니다. Những kẻ mà suy nghĩ là bởi sự công bình của riêng mình thì nước thiên đàng không có mở cửa đối với những người đó. 스스로가 죄인임을 자격 없음을 아는 자에게 천국 문이 열릴 겁니다. Và nước thiên đàng mở cửa cho những người mà suy nghĩ mình là tội nhân, mình không có tư cách nhận được sự cứu rỗi thì nước thiên đàng mở cửa cho những người đó. 두 번째, Thứ hai, 애통하는 자는 복이 있나니 그들이 위로를 받을 것이니요. thứ hai đó là phước cho những kẻ than khóc vì sẽ được yên ủi. 애통이라는 단어는 슬픔과 고통 그리고 그로 인한 탄식을 의미합니다. Và cái từ than khóc ở đây có nghĩa là sự buồn rầu, sự khổ sở. 여러분은 무엇 때문에 슬프고 괴로우세요? Thì đối với các bạn ở đây thì điều gì mà khiến cho các bạn, khi nào mà các bạn cảm thấy là buồn rầu, khổ sở ạ? 사람들은 다양한 이유로 슬퍼합니다. Con người chúng ta thì có rất là nhiều lý do để chúng ta buồn và khổ sở. 사랑하는 사람을 잃을 때, 또 자녀의 문제로 인해서, 그리고 질병으로 인한 고통으로도 힘들어합니다. Và có rất nhiều lý do, giống như là chúng ta bị bệnh, chúng ta có gặp vấn đề trong mối quan hệ với người khác, hoặc là với những người chúng ta yêu thương, thì những cái lý do đó khiến chúng ta cảm thấy buồn rầu và mệt mỏi. 경제적인 어려움과 Hoặc là khó khăn về kinh tế 인간관계에 있어서 원만하지 못할 때, và không có được thuận lợi trong mối quan hệ với người khác, 친구와의 관계 때문에 힘들어합니다. và khó khăn trong mối quan hệ với bạn bè. 인간은 많은 것들로 인해서 슬퍼하고 괴로워합니다. Và con người thì có rất nhiều lý do để khiến cho họ cảm thấy khổ sở và buồn rầu. 그런데 성경에서는 그러한 것들을 애통이라고 표현하진 않습니다. Nhưng mà trong Kinh Thánh thì không nói những cái điều đó là than khóc ạ, không phải. Trong Kinh Thánh không nói. 예수님이 말씀하시는 애통하는 자는 어떤 사람일까요? Vậy thì trong Kinh Thánh nói những kẻ than khóc ở đây thì là những người như thế nào? 두 가지 정도로 이야기하겠습니다. Và chúng ta có thể chia làm hai 첫 kiểu. 번째, Thứ nhất, 자신의 죄로 인한 애통입니다. và thứ nhất đó là than khóc về tội lỗi của mình. 인간은 죽을 수밖에 없는 죄인입니다. Đó là tôi là tội nhân, là đáng lẽ là phải chết mất. 그런 죄인을 예수님께서 십자가에서 죽으심으로 인간의 죄값을 대신 치르고 죄로부터 구원해 주셨습니다. Nhưng mà than khóc vì tôi đáng lẽ tôi đã phải chết mất trong tội lỗi, nhưng mà Chúa Giêsu ngài đã chết thay tôi trên thập tự giá và cứu tôi ra khỏi tội lỗi. 하지만 구원받고 나서도 여전히 죄 가운데 머물 때가 있습니다. Nhưng mà dù chúng ta đã ăn năn tội lỗi của mình, nhưng mà đôi khi chúng ta còn bị vướng mắc trong tội lỗi ạ. 나는 분명히 회개하고 구원받았는데 여전히 죄를 끊어내지 못하고 있을 때 슬픔과 좌절이 찾아옵니다. Và khi mà dù chúng ta đã ăn năn thật sự rồi, nhưng mà đôi khi chúng ta còn vướng mắc trong tội lỗi, chúng ta còn chúng ta còn phạm tội, thì những lúc như vậy thì chúng ta cảm thấy là đau thương khóc lóc vì tội lỗi của mình. 두 번째, Thứ hai 하나님 나라에 대한 애통입니다. Thứ hai đó là than khóc về nước Chúa Trời. 전도와 선교에 있어서 애통하는 마음을 가져야 합니다.
하나님의 자녀라고 말하면서 복음과 전혀 상관없는 인생을 살아간다는 것은 불가능합니다. Và đó là than khóc vì khi mà chúng ta nói là chúng ta là con của Đức Chúa Trời rồi, nhưng mà đời sống của chúng ta không có liên quan gì tới truyền giáo phúc âm. 예수님 또한 죽은 나사로를 살리면서 자신을 올바르게 믿지 못하는 나사로의 누이들과 유대인들을 향해서 슬퍼하시며 마음이 아파 눈물을 흘리십니다. Và Chúa Giêsu ngài rất là đau buồn, ngài đã rơi nước mắt vì sau khi mà Chúa ngài đã khiến cho Lazarus sống lại, và ngài đau buồn vì những người người Giu-đa và những người bà con của Lazarus không tin vào cái sự cứu độ, không tin vào Chúa Giêsu. 우리도 복음을 전하지 못하고 있는 가족과 영적으로 성장하지 못하는 공동체와 교회를 생각하며 애통하게 소망합니다. Và chúng ta hy vọng là chúng ta sẽ có những cái sự đau đớn, đau khổ, than khóc vì người thân trong gia đình chúng ta mà chúng ta chưa có thể mà truyền bá phúc âm cho họ, cũng như là những thành viên, những người trong hội thánh mà đức tin của họ chưa được lớn lên, thì chúng ta mong là chúng ta có những cái tấm lòng than khóc, than thở vì những cái điều đó. 앞에 말씀드린 두 가지에 통하는 자들에게 주님은 위로하신다고 말씀하셨습니다. Và có hai điều mà ông đã nói phía trước về những người có tấm lòng than khóc, thì Chúa ngài sẽ an ủi những người có tấm lòng như vậy. 하나님께서는 누구누구야 슬프니? 그럼 계속 슬퍼해라. 나는 너를 모른다고 하지 않으십니다. 나의 눈물을 닦아주시고 다시 일어날 힘을 주실 것입니다. Và Chúa ngài không có nói rằng là ngươi cứ khóc thì khóc đi, ta không có quan tâm đến ngươi, ngươi không có liên quan gì tới ta. Nhưng mà Chúa không nói vậy, nhưng mà Chúa ngài đến, ngài sẽ an ủi họ. Chúa ngài đến, ngài lau nước mắt cho những người đó. 우리 안에 참된 애통함으로 주님과 더 가까워지는 인생이 되길 소망합니다. Mong rằng chúng ta thông qua những cái sự đau đớn, thông qua những sự thống khổ đó, thì chúng ta càng ngày càng gần Chúa hơn. 네, 말씀 하나 같이 찾아보겠습니다. Bây giờ chúng ta sẽ tìm kiếm trong Kinh Thánh. 마태복음 5장 9장부터 10절. 5장 9절 10절. Trong Matthew chương 5 câu 9 và câu 10. 함께 읽도록 Chúng ta 하겠습니다. cùng nhau đọc. 의를 위하여 성이 있다니 Phước cho những kẻ chịu nói điều con bình vì nước có sự đẹp. 모든 악한 말을 할 때 너에게 복이 있나니. 저는 이 말씀을 몸으로 겪어보지 못했습니다. Ông thì là không có trải qua kinh nghiệm qua những cái điều này. 아직 주님을 위해 박해당한 적도 거부당한 적도 별로 없습니다. Ông dường như là chưa có từng trải qua cái việc mà bị chịu bắt bớ từ người khác. 그런데 사랑하는 1호산 센터 신학생 여러분들은 정말 담대하게 의를 위하여 박해받을 각오로 이 자리에 계십니다. Và nhưng mà các bạn Vision Mộng Đông Ba của chúng ta tại nơi đây là những người mà có sự dũng cảm, mặc kệ những sự bắt bớ mà chúng ta đã ngồi ở tại nơi đây để học lời Chúa. 너무나 사랑스럽고 귀한 여러분들을 축복합니다. Chúc phước cho chúng ta là những người vô cùng là quý báu và đáng trọng, quý trọng ạ. 그러나 두려워하지 마십시오. 저도 Nhưng mà 두려워하지 đừng có sợ hãi. 않겠습니다. 오늘 말씀처럼 Giống như lời Chúa ngày hôm 주를 nay. 위해 박해받는 자들에게 임할 행복과 하나님 나라가 우리의 것이라고 말씀하셨기 때문입니다. Bởi vì thông qua lời Chúa ngày hôm nay đối với chúng ta rằng là phước cho những kẻ chịu bắt bớ vì sự công bình, vì nước thiên đàng là những của những kẻ ấy. 우리가 예수님이 알려주신 방법대로 살아가며 받는 고난을 행복이라고 하십니다. Và cái việc mà chúng ta chịu bắt bớ vì cái danh Chúa đó là những điều mà đó là cái sự phước hạnh ạ. 예수님이 우리의 고통을 즐기셔서 그것을 행복이라고 하셨을까요? 절대 아닙니다. 우리의 구원받음이 세상적인 그 어떤 가치보다 가치 있기 때문입니다. Bởi vì Chúa ngài luôn ở đồng hành cùng với chúng ta, và ngài thông qua những cái việc, cái điều mà chúng ta chịu khổ, những điều mà chúng ta đã từng trải qua kiểu bắt bớ đó, thì Chúa ngài luôn ở đồng hành cùng với chúng ta. 예수님이 말씀해주신 8가지 행복의 마지막 구절은 이렇습니다. Và cái sự hạnh phúc mà cuối cùng, trong câu chính cuối cùng mà Chúa Giêsu ngài đã nói với chúng ta. 마태복음 5장 12절 기뻐하고 즐거워하라
하늘에서 너의 상이 큼이라. 너희 전에 있던 선지자들이 이같이 박해하였느니라. Cái điều hạnh phúc mà Chúa Giêsu ngài nói cái trong câu cuối cùng đầu năm câu 12 đó là hãy vui vẻ và nước lòng mừng rỡ vì phần thưởng các ngươi ở trên trời sẽ lớn lắm, bởi vì người ta cũng từng bắt bớ các đấng tiên tri trước các ngươi như vậy. 박해받고 힘들 때 어떻게 기뻐하고 즐거워할 수 있겠습니까? Thì khi mà chúng ta chịu bắt bớ, chịu bắt hại như vậy thì làm sao chúng ta có thể vui mừng được ạ? 만약 이 땅에서 삶이 끝이라면은 우리는 절대 기뻐하고 즐거워할 수 없습니다. Nếu mà chúng ta chỉ nói là sống ở trên đất này là kết thúc như vậy thì kết thúc ở trên đất này thì chúng ta không có sự hạnh phúc ạ. 그러나 이 땅의 삶은 잠시입니다. Nhưng mà cuộc sống ở trên đất này chỉ là tạm thời. 그리고 하나님과 함께하는 하나님 나라의 삶이 영원할 것을 우리는 믿습니다. Và chúng ta tin chắc rằng chúng ta sống đời đời với Chúa trên nước thiên đàng. 그 영원한 곳에서 우리의 보상이 크다고 말씀하십니다. Và cái sự sống đời đời đó là Chúa ngài sẽ ban phần thưởng cho chúng ta. 그리고 박해는 처음 있는 것이 아니고 이미 전부터 믿는 자들에게 너무 당연하게 있었던 것이라고 말씀하고 계십니다. Và cái lời kinh thánh này Chúa nói là chúng ta là không phải sự bắt bớ, sự bắt bớ này là đầu tiên sẽ đến, nhưng mà đó là điều hiển nhiên đối với những người mà tin Chúa. 우리의 박해받음이 하나님 나라에서 누릴 수 있는 보상이며 행복이라고 반복해서 말씀해주고 계십니다. Và lời của Chúa nói với chúng ta khi mà chúng ta chịu bắt bớ, chúng ta chịu bị người đời khinh chê như vậy thì cuối cùng Chúa ngài sẽ ban phần thưởng lại cho chúng ta trên nước thiên đàng. 처음 질문을 다시 해보겠습니다. Bây giờ ông sẽ hỏi lại cái câu hỏi đầu tiên. 세상의 물질, 꿈, 사랑이라는 행복입니까? Thì là những cái vật chất thế gian này, tình yêu thế gian này hay là những cái ước mơ ở thế gian này thì đó là hạnh phúc phải không ạ? 하나님 나라의 행복입니까? Hay là hạnh phúc về nước Chúa Trời ạ? 첫 번째 것이라고 생각할 수 있습니다. Và chúng ta có thể là suy nghĩ về cái câu hỏi số 1. 현실에서 느끼는 경제적인 필요, 세상에서 꿈꾸는 바람은 지극히 자연스러운 것입니다. Và đương nhiên chúng ta có thể là dễ dàng suy nghĩ là cái hạnh phúc đó là kiểu giống như là thế gian này về mặt vật chất, về mặt tinh thần, về con người, về những điều đó. 저 또한 지금 당장 경제적으로 어려워지고 사랑하는 가족을 잃는다면 괴롭고 슬플 겁니다. Và có đôi khi ông cảm thấy là rất là vất vả và khổ sở vì cái mà về gia đình, cho gia đình của ông về mặt kinh tế. 하지만 저는 그럼에도 하나님 나라를 선택할 겁니다. Nhưng mà cuối cùng thì ông đã lựa chọn về nước Chúa Trời. 그 이유는 세상이 줄 수 있는 행복은 결국 우리를 목마르게 할 것이고 Tại sao ạ? Tại vì kết quả của những cái điều mà thế gian này đem lại cho mình đó là sự diệt vong. 예수님이 우리에게 주는 행복은 영원히 목마르지 않게 하기 때문입니다. Nhưng mà cái hạnh phúc mà Chúa Giêsu ngài ban cho chúng ta là còn lại đời đời và không hề hư mất ạ. 예수님이 우리를 구원해 주셨다는 사실, Cái sự thật mà Chúa Giêsu ngài đã cứu cho chúng ta. 이 사실을 정말 믿고 있으세요? Thì chúng ta có tin chắc cái sự thật này không ạ? Có đang tin chắc không ạ? 교회를 열심히 다니고 Rồi chúng ta chăm chỉ đi đến hội thánh. 신학교를 다니더라도 Dù là chúng ta chăm chỉ đến hội thánh, dù chúng ta là những người chăm chỉ học lời Chúa. 우리는 어쩌면 이 구원과 하나님 나라에 대해서 믿고 있는 게 아니라 그저 알고만 있을 수 있습니다. Rồi đôi khi chúng ta chỉ là biết về mặt hình thức thôi, biết về mặt tri thức thôi, nhưng mà chúng ta không có nhận biết thật về sự cứu rỗi của Chúa. 만약 진짜 믿는다면 Nhưng mà nếu mà thật sự chúng ta tin vào Chúa, 세상의 그 어떤 행복과 가치보다 예수님의 구원이 감사하고 귀중하셔야 합니다. và nếu mà chúng ta thật sự có niềm tin nơi Chúa, đức tin nơi Chúa thì chúng ta thật sự quý trọng và tin chắc rằng sự cứu rỗi của Chúa hơn là những cái điều ở thế gian này. 저의 이야기를 하자면 저는 교회를 10년 넘게 다녔지만 회심하지 못했습니다. 그 당시 저는 회심을 해야 하는지도 모르고 지냈습니다. Và dù ông đã đi hội thánh là 10 năm rồi, nhưng mà đôi khi thì ông cũng không có cái sự ăn năn, không biết rõ về sự ăn năn. 누구도 회심하지 않음에 대해서 심각하게 보는 사람이 없었으며 단순히 교회를 잘 나오고 봉사하고 예배만 잘 드리면 믿음 좋은 청년이라고 칭찬해 주었습니다. Cái tờ tiền cho em có mấy rồi? Ông lấy rồi. 회심? 그 당시에 저는 신이 있을 것 같았지만 그 신이 나를 구원하신 구세주로 받아들이지 않았습니다.
Nhưng mà khi mà cái lúc đó thì ông có tuy là tin là có thần vậy thôi, đi hội thánh là kiểu có thần vậy thôi, nhưng mà ông không có tiếp nhận Chúa Ngài là cứu Chúa, là đang cứu rỗi cuộc đời của ông. 왜냐하면 예수님과 복음에 대해서 제대로 알지 못했기 Tại 때문에. vì lúc đó là ông chưa biết rõ về cái sự cứu rỗi của Chúa trên cuộc đời của mình. 물론 10년 넘게 들어온 예배 시간의 설교로 성경 내용에 대해서 얼추 알고 있었습니다. Và khi mà ông đi hội nhà thờ trong vòng 10 năm thì là ông đã ông cũng đã 근데 그것이 복음을 이해하고 예수님을 영접하고 진정한 믿음을 갖게 해주는 것은 어려웠습니다. nhưng mà cái việc mà khiến cho mình có đức tin thật sự và khiến cho mình cái tin nhận Chúa, tiếp nhận Chúa và hiểu về phúc âm thật sự một cách rõ ràng thì rất là khó, không hề đơn giản như vậy. 하지만 박지은 전사님과 1년 넘게 성경 공부를 하면서 예수님에 대해서 자세히 알게 되었고 Nhưng mà sau khi mà ông học với bà truyền đạo ở đây thì là ông đã biết rõ về cái sự cứu rỗi của Chúa, phúc âm của Chúa. 복음의 핵심을 알게 되었습니다. Và cuối cùng là ông đã biết rõ về cái sự trọng tâm của phúc âm. 우리가 가져야 할 믿음이 무엇인지도 알게 되었죠. Và chúng ta đã biết rõ về chúng ta đã biết về cái đức tin mà mình đang tin, đúng không ạ? 그러고 저의 인생은 완전히 달라졌습니다. Và khi lúc đó thì là cái đời sống của ông Ngài được thay đổi, Ngài được biến đổi. 예수 그리스도가 나의 구세주이며 Nếu mà chúng ta tin là Chúa Ngài là đang cứu rỗi cuộc đời của mình, cứu Chúa của mình, 나의 생명이심을 고백하게 되었습니다. thì mình sẽ xác nhận 나의 생명. 그 사건은 세상적 가치관을 전부 뒤로 하게 만들었습니다. thì Chúa Ngài sẽ làm thành tất cả mọi điều về mặt thế gian, về mặt đời sống. 물론 의심과 불신이 완전히 없어진 것은 아닙니다. Nhưng mà không phải là cái sự nghi ngờ ngờ vực mà hoàn toàn biến mất đâu ạ. 다만 내가 아는 예수님과 구원에 대한 감동이 훨씬 크기에 담대하게 그리스도인으로 살아가고 있습니다. Nhưng mà ông đang đảm nhận và ông đang đảm đương về 말씀을 마무리하겠습니다. bây giờ là sẽ kết luận ạ. 오늘 마태복음의 상산수훈에서 8가지 행복 중 3가지를 함께 나누었습니다. Và trong cái 8 cái phước mà trong Matthew chương 5 thì ông đã chia sẻ cho chúng ta về bốn cái phước hạnh ạ. 행복한 인생은 눈에 보이거나 소유나 물질에서 비롯된 것은 아닙니다. Và cái sự hạnh phúc thật đó không phải là về cái mặt vật chất, về những điều mà chúng ta đã thấy được. 오직 하나님을 존경하고 존중하며 두려워하는 마음으로 어떤 상황과 환경 속에서도 하나님을 신뢰하는 마음을 가지는 것입니다. Nhưng mà cái sự hạnh phúc thật đó là khi mà chúng ta tin cậy Chúa hoàn toàn, dù trong bất cứ hoàn cảnh như thế nào thì chúng ta cũng phải tin cậy Chúa và chúng ta kính sợ Chúa, tôn cao Chúa và thờ phượng Chúa. 사랑하는 신학생 여러분, Hỏi các bạn, 심령이 가난한 자, những người mà có tấm lòng khó khăn, 애통하는 자, những người mà có tấm lòng than khóc, 의를 위해 박해받는 자, những người mà cần sự an ủi, 이런 자로서 행복한 인생이 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. chúc phước cho chúng ta là một đời sống có sự hạnh phúc mà Chúa ban cho. Amen. Bây giờ 기도하겠습니다. ông sẽ cầu nguyện.